là gì? Ở đây chúng ta có thể để những cái thứ như là nón, như là dù ha. Ở đây Vân Sơn có một cái dù. Đây, cái dù nhỏ nhắn xinh xắn, các bạn thấy không? Nó mới lên vậy thôi đó. Rồi mưa nè, nắng nè, gió nè, đó mình che lại cái búa. Gió quá. Và đây chúng ta có một cái shade kéo lên để làm cái gì? Cái này là để mình tìm một chút xíu privacy, đúng không? Cái gì nó riêng tư á. Ví dụ như đây là cái cửa kiến mà bình thường mình chạy xe thì mình sẽ nhìn ra ngoài, nó rất là đẹp, cảnh trí rất đẹp. Nhưng mà ban đêm hoặc là tối chúng ta ngủ thì chúng ta đâu có muốn ai mà nhìn vô xe chúng ta, đúng không? Đó, mình kéo nó lên, thấy không? Khi chúng ta cần có một chút xíu privacy, chút xíu riêng tư của ban đêm thì chúng ta kéo nó lên là xong, đúng không? Còn lúc trước cái xe trước của Vân Sơn đó là ở đây nó cũng có cửa kiến y chang vậy nè, mà nó không có cái đồ che như vậy ha. Nên tối á Vân Sơn phải lấy cái áo khoác hay là cái gì đó má mình móc lên mình che nó. Thành ra đây là một những cái mà Vân Sơn rất thích, và một những cái mà mình cảm thấy là cái hãng Winnebago này nó take care khách hàng rất tốt luôn ha. Nhưng có một cái điều nha, nói gì nói nhưng có cái điều như thế này. Đây cái mở khóa đây nè, và cái mở khóa ở ngoài, các bạn nhớ là đừng bao giờ chồng ở ngoài mở mà vợ ở trong cũng mở nha. Hai người cùng mở một lúc á là cái khóa này á, nó bị trật một cái gear ở trong á, một bánh xe ở trong á, nó sẽ bị lock ở ngoài, không mở được nữa. Chúng ta phải tự mở ra để chúng ta reset nó lại, hoặc là chúng ta phải mang tới hãng để hãng thợ họ mở ra để họ reset nó lại. Nó mất công chút đỉnh, nhưng mà chúng ta phải nhớ là hai người đừng bao giờ mở một lúc từ ngoài và ở trong, là nó sẽ bị lock cái cửa. Wow, trời ơi, cá nó nhảy quá chừng kìa. Đó, bây giờ thì Vân Sơn mời các bạn bước vào trong xe. Vân Sơn sẽ review ở trong tất cả những cái tiện nghi của cái xe này, nó tiện nghi như thế nào, mà tại sao sau một năm xài nó, rồi một năm Vân Sơn đi với nó rồi Vân Sơn vẫn thích nó như ngày đầu tiên. Sau khi Vân Sơn review các bạn ở đây xong á, Vân Sơn sẽ ra phía sau giường của nhà Vân Sơn câu cá. Hồi đó giờ nuôi nó dưới đó mà chưa bao giờ câu đó. Thành ra bữa nay sẽ xuống câu nó, câu cho bằng được ha. Ok, go inside. Bây giờ Vân Sơn bắt đầu review ở phía trong cái xe này, những cái tiện nghi của nó, những cái phát hiện của Vân Sơn sau một năm Vân Sơn dùng nó, những cái gì Vân Sơn thích và những cái gì Vân Sơn chưa vừa ý ha. Ok, cũng như các bạn biết đó, cái xe này cái xe Winnebago View 24D ha. Nó là Mercedes chassis, là một chiếc xe mà đang được giới chơi xe RV săn lùng nó vô cùng luôn. Các bạn biết tại sao không? Tại vì hiện tại đó, chiếc xe này chiếc xe nhỏ, gọn và đầy đủ tiện nghi nhất. Nhất là dành cho những gia đình nhỏ, hai vợ chồng, hai đứa con, hoặc là hai vợ chồng rảnh rỗi khi con cái nó lớn lên hết rồi, nó bắt đầu nó có công việc nó làm, hai vợ chồng rảnh rỗi không làm gì hết, mua cái xe đi. Thì đây là cái chiếc mà tất cả những người Mỹ nha, không phải là chỉ là người Việt Nam hay là người châu Á không, mà toàn bộ tất cả những người đang sinh sống trên nước Mỹ, khi họ muốn mua xe RV thì họ lập tức nghĩ ngay đến chiếc này. Thành ra nó đang hot vô cùng ha. Khi mà Vân Sơn mua chiếc xe này đó là ở California không có nè, ở Arizona không có nè, ở Las Vegas không có nè, ở Utah không có, ở Seattle không có, ở những cái bang gần không có ha, New Mexico được không có. Vân Sơn phải bay qua đến tận Texas, Dallas để Vân Sơn mua chiếc này và lái từ bên kia lái về bên California, làm giấy tờ bên California. Các bạn biết là cách đây một năm trước nó đã hot như vậy rồi, thì bây giờ nó hot tới cỡ nào nữa. Mặc dù là hiện tại bây giờ các bạn lên trên các website các bạn thấy nó để list là 200, 210 ngàn, thậm chí 215 ngàn, nó để đầy hết trơn á. Nhưng mà thiệt ra nó không có xe. Nó không có xe. Các bạn gọi vào các bạn nói tôi muốn mua chiếc này chiếc kia rồi. Nó là các bạn đặt cọc và nó hẹn ngày giờ, nhiều khi nó hẹn các bạn tới 3-4 tháng.
các bạn mới có được chiếc xe. Mà có gì lấy cái đó nha. Thành ra hiện tại bây giờ đang hot lắm. Ok, cái floor plan nó là đi. Thì cái floor plan đi nó là như thế này. Nó một cái slide rất là lớn, nó đẩy qua bên kia. Thì bên đây thì chúng ta có hai cái sofa có thể nằm ra được, hoặc là chúng ta có thể có cái bàn ăn ở đó. Và đặc biệt là kế bên đây là cái giường ngủ. Cái giường ngủ nó sẽ hạ lên hạ xuống như thế này. Ban ngày nó đóng lại thì ở đây có một cái sofa dài ha. Chúng ta nhìn thấy như là một cái căn phòng khách vậy đó. Hai cái sofa, một cái sofa dài, một cái sofa bed và hai cái sofa thường. Recline có nghĩa là hai sofa có thể bung ra nằm ngủ trên này được luôn ha. Và ban đêm ấy, khi chúng ta hạ cái giường này xuống thì cái sofa này nó xếp lại và cái giường này nó hạ xuống đây. Vẫn có đường đi thoải mái, mở tủ lạnh vẫn được như thường. Thành ra cái floor plan mà đi này nè là nhiều người ta thích lắm. Sau khi Vân Sơn đi thử nhiều cái floor plan khác, chạy hết tất cả những cái chia này ha, mình xuống mình đi rồi mình thử mình ở, thử mình slide vô, thì cái này nó vẫn là đẹp nhất. Nó vẫn là phù hợp nhất đối với lại Vân Sơn nha. Có nhiều bạn đó thích y hay là chê, nhưng mà đối với Vân Sơn thích cái này nhất, thích nhất luôn. Nó rộng rãi, nó đẹp và nó có nhiều cái nó thông minh, có nhiều cái nhìn thấy nó technology lắm. Thí dụ cái giường nó hạ lên hạ xuống rồi chứ. Ok, từ bên trái của các bạn nha ha. Sau ở cửa đó mình bước lên thì ở ngay trên góc này nè, nó có một cái tủ ha. Và cái tủ này Vân Sơn thích dùng để đựng những cái gì, những cái snack. Ví dụ như là đựng chip nè, đựng khô bò nè, đựng những cái bánh kẹo hay bánh trái đồ nhẹ nhàng ở đây. Để làm gì? Nó gần với lại driver đó. Thỉnh thoảng là thí dụ mình vừa lái xe mình muốn ăn chip hay muốn ăn khô bò hay muốn ăn gì đó, thì cái tủ này là cái nơi gần nhất của cái người lái xe đó. Đóng nó lại, mở nó lên ha, rất là dễ luôn. Cái tủ mà cái tủ design cái nắp này ha, cái cánh cửa nó cong cong đẹp dễ sợ không? Design coi ác lắm, coi rất là ác. Rất là ác luôn. Và thích nhất là cái gì? Thích nhất là cái nút này nè. Đó các bạn, cái nút này chỉ cần bấm là vậy thôi là nó lót lại. Thấy không? Nó không mở được nữa nè. Đó, mình muốn mở ra mình bấm cái buông ra là nó mở lên. Nó thông minh chưa? Không cần gài chốt, gài khóa, gài gì hết trơn á. Nó thông minh chưa ha? Và khi mình đi đó cũng tiện nữa. Khi mình bắt đầu mình chạy đó thì mình đâu có muốn những cánh cửa mà nó tung ra. Khi mình chạy mình lạng qua lạng lợi hay mình lách tới lách lui, những cái đồ này nó nghiêng ngã tới lui đó, thì nhiều khi nó đụng cái cửa, nó bung cái cửa ra, nó rớt đồ ra tùm lum la, đúng không các bạn? Thật ra trước khi mình đi đó mình chỉ cần nhìn thôi. Cái nút này mà nó nằm ở ngoài là nó chưa có khóa, đúng không? Mình chỉ cần ấn lại, ấn lại là lock, là khóa, là an toàn. Sướng ha. Rồi, ở dưới cái tủ này đó nó có hai cái sink ha. Hai cái sink này thì tùy theo chúng ta dùng. Một cái có thể là mình dùng để rửa rau, một cái mình dùng để thịt, thí dụ vậy ha. Một cái green, một cái red, thí dụ vậy. Và ở đây nó có cái dòi này thì mình có thể mình chuyển qua lại được ha. Rồi, cái dòi này thì đưa ra ngoài là nước nóng, đưa vô trong là nước lạnh. Cái này là shower, còn nếu mình muốn nước thường mình bấm cái chạy nước thường, thấy không? Còn không muốn xịt shower thì shower đó, muốn thường ra nước thường. Sướng không? Sướng không? Ha. Còn ở trên hai cái sink này đó nó còn hai cái nắp đậy lên nữa. Hai cái nắp đậy lại thì cái màu của nó match với lại cái countertop của mình. Và nếu mình lật ngược lại đó nó trở thành cái thớt. Hai cái đó Vân Sơn đang để đâu? Dưới này. Các bạn coi nè, nó mở nó ra, thấy không? Thấy không? Đây là một cái, và đây là cái thứ hai. Các bạn có thấy không? Một bên là thớt và một bên là nắp đậy. Một bên là thớt, một bên là nắp đậy. Ok, thường thường mình đậy lại như vậy. Rất đẹp thấy không? Design đẹp chưa? Và cái bên này đậy lại như vậy. Đúng chưa? Ha. Rất đẹp đúng không? Đẹp, quá đẹp luôn. Thường thường là khi mà xe chạy đó là mình đậy lại tất cả mọi thứ là nằm trong này hết. Nhưng mà khi thí dụ mình cần xài nó thành thớt đó thì mình lật ngược lại nó như vậy. Đó. Mình có thể mình sắt lên đây. Đã chưa? Ha. Rất là hay, đúng không? Đẹp, xinh xắn. Cái này là không có trong xe nha, cái này là Vân Sơn mua trong chợ. Ok. Rồi. Trả lại vị trí cũ.
Ngoài ra đó thì trong cái tủ này đó, Vân Sơn đựng rất là nhiều thứ trong này. Thí dụ như là những cái lò ga nhỏ nhỏ, hoặc là những cái giấy dụng cụ lau, hoặc là xà bông, tất cả mọi thứ để mình clean up cái bếp của mình là đựng trong này ha. Rồi, kế bên cái tủ đó là cái gì? Là cái nơi mà Vân Sơn dùng để entertainment. Đó, cái này lợi hại lắm nè, cái tivi này lợi hại lắm. Có cái tivi nằm ở đây, chúng ta cứ tưởng tượng giống như chúng ta đang ở trong một cái phòng khách ở nhà mình vậy đó, đúng không? Tối tối cái mình mở cái tivi lên mình xem, hoặc là Vân Sơn hay mở những cái chương trình mà Vân Sơn làm được cái mình upload lên trên cái kênh YouTube của Vân Sơn đó. Đó, bỏ lên đây xem. Cái tivi này đó, Vân Sơn không có dùng antenna. Tuy là nó có antenna trên đó, nhưng mà dùng antenna đó thì mình chỉ bắt được những cái đài local của những nơi mình đến thôi. Vân Sơn gắn vào đây một cái system được gọi là Chromecast, một cái cục như nhỏ xíu như thế này nè, của Google nha. Nó bán chỉ có 20 hay mấy đồng cái thôi à, nó rẻ lắm. Nhưng mà cái cục này đó, các bạn biết không, cái cục này đó là khi mà chúng ta gắn vào đây đó thì Vân Sơn cho nó đi vào một cái link của internet ở trên xe mình đó. Và ở trên nóc xe này Vân Sơn có mua một cái cục wifi riêng, và cái cục wifi đó chúng ta phải dùng cái sim của bất cứ cái hãng phone nào nha các bạn. Hiện tại thì Vân Sơn đang dùng hãng phone Verizon. Verizon là coi như là cái 5G của nó đó là mạnh nhất và có cover nhiều nhất trên tất cả những tiểu bang của nước Mỹ. Tuy nhiên có những tiểu bang và có những thành phố nó không có luôn. Những cái hãng phone khác nó có, mà ở đó Verizon là không xài được. Đó, thành ra nếu chúng ta muốn mà xài được hết trên toàn nước Mỹ đó thì mình phải mua 3-4 hãng gì đó đi đến tiểu bang nào mà không có này đẩy kia lên thì ok. Nhưng Vân Sơn khuyên các bạn là như thế này, chúng ta nên có một cái wifi riêng ha. Cái wifi đó là cái wifi chúng ta có password để mình vào đàng hoàng. Thí dụ mình vào bất cứ một cái AV port nào đó mà ở đó họ provide cho mình, họ cho mình một cái service là xài cái internet free đó, mình vào mình log in như đó mình xài đó đó. Thật sự mà nói được tốt nhưng nó không an toàn. Tại vì á cái server đó là nhiều người ta có thể là người ta hack vào được, đúng không? Còn khi mà mình có cái wifi của mình riêng đó, cái cục mà wifi cục ở trên Vân Sơn có là cục WinGo ha, WinGo 2.0 nha. Chúng ta có cái cục đó đó thì mình lấy cái internet của cái AV pad đó, mình kéo về mình bỏ vào trong cái router của mình ha. Mình bỏ vô password của nó, mình lấy cái signal đó đó, mình bỏ vào trong cái router của mình. Thành ra khi mình vào mình xài đó thì mình vẫn xài cái hệ thống riêng của mình. Mình có security, có 3-4 lớp luôn, không có ai có thể hack vô đó được hết trơn á, đúng không? Thành ra nếu mà các bạn có thể được nha, các bạn lấy một cái cục router riêng của mình để trên nóc xe, đi đến đâu mình câu internet của nơi đó, mình về cái router của mình, rồi từ mình đó mình xài cái router của mình thôi, thì mình sẽ rất là security hơn là mình vô đó mình vô password của tất cả những cái pad đó thì người ta có thể hack vào trong cái máy mình được ha. Đó là kinh nghiệm riêng của Vân Sơn thôi, còn các bạn ở đó là tùy theo các bạn nha. Vân Sơn hiểu biết tới đó, Vân Sơn làm được tới đó thôi. Ok, còn gì nữa? Rồi, ở phía trong này đó, nó có rất là nhiều những thứ trong này. Thí dụ như nó có Blu-ray, DVD player, nó có những cái cho chúng ta gắn những cái USB vào để chúng ta có thể xem được rất là nhiều thứ. Nó có USB trong này, nó có điện trong này, nó có nhiều thứ trong này lắm ha. Nó có đường internet lên trên này luôn. Tất cả mọi thứ nó chạy từ trong này chạy lên trên nóc chạy xuống đây hết ha. Rồi nó có cái chỗ để chúng ta gắn khăn như thế này đó. Khi thí dụ như là chúng ta dùng gì đó nó ướt, chúng ta có thể lau, dùng khăn ở đây, hoặc là khăn giấy mình để nguyên cuộn ở đây nó cũng được nha, rất là tốt. Rồi ở đây cái soundbar này đó thì âm thanh thực sự mà nói đó, tại vì Vân Sơn là cái người mà làm về studio, làm về âm thanh nhiều, thành ra Vân Sơn không thích cái soundbar này lắm. Nó nghe nó đét lắm. Nghe nó phải đã. Nghe nó phải sao nó in rồi, chứ còn này là không có gì trơn á, giống như nghe tivi thường vậy thôi. Nhưng mà ok, ở dưới cái soundbar này là gì? Ở dưới cái soundbar này là một khoảng trống của cái countertop. Các bạn thấy không? Bên này nó là sink, bên này nó là nước, bên đây nó là lò, bên đây nó là lửa. Đó, giữa nước và lửa nó được ngăn bởi một cái khoảng trống như thế này ha, đã chưa? Và cái khoảng trống này chúng ta làm cái gì? Chúng ta có thể prep food ha, chúng ta có thể sắc rau, ướp thịt, tất cả mọi thứ, kể cả
nhồi bột làm bánh mì đó, nhồi bột làm bánh mì đó. Đã lắm, rất là đã luôn. Ở dưới counter này á, nó là một cái rất là quan trọng luôn, mà sau khi 1 năm rồi Vân Sơn mới khám phá ra nó tuyệt vời lắm các bạn ơi. Các bạn biết đây là một cái microwave, một cái convection microwave. Có thể ở Việt Nam chúng ta gọi nó là cái lò nướng đối lưu, có nghĩa là khi chúng ta nướng thì tất cả không khí nóng nó bay vòng vòng vậy, nó làm cho cái thực phẩm nó chín đều hơn, nó làm cho nóng hơn và nó làm cho nó vàng đều hơn. Và đặc biệt nó có chức năng microwave luôn. Nó vừa là lò nướng, nó vừa là microwave. Thành ra khi chúng ta dùng nó như microwave thì chúng ta chỉ bấm nó như microwave thôi. Nhưng mà khi chúng ta làm bánh, chúng ta nướng gà, chúng ta nướng thịt, chúng ta mở cái hệ thống nướng lên và mình có thể nướng hẹn giờ luôn. Nó hẹn nướng bao nhiêu giờ nó tự nó tắt. Nó nhỏ nhưng mà nó rất hay luôn. Dễ dàng lắm, thì các bạn bấm microwave, bấm start. Đó, see? Thấy không? Đó, thành ra các bạn biết không? Nó tiện nghi như chúng ta đang ở nhà luôn. Và ở dưới cái microwave lò nướng này chúng ta có một cái tủ mà Vân Sơn rất thích. Đó là cái tủ đựng tất cả những cái đồ khô. Thí dụ như là bún, mì, miếng, phở tô, mì gói, tất cả mọi thứ ha. Đồ khô, bánh tráng đồ để ở đây ha, tất cả mọi thứ tự động ra vô luôn. Sướng chưa ha? Đây là cái nơi mà bảo vệ sức khỏe cho chúng ta. 2 cái lò, một cái điện và một cái là ga. Cái lò điện, cái lò ga, khi nào chúng ta dùng điện, khi nào chúng ta dùng ga. Khi nào chúng ta vào trong cái RV Park đó, khi mà gắn điện vào trong cái xe thì chúng ta dùng cái lò điện này thỏa thích luôn ha, thỏa thích luôn. Nhưng khi chúng ta ở những cái nơi như thế này, chúng ta đang dừng lại những cái nơi mà nó đẹp như thế này nè ha, xung quanh chúng ta là không có điện, không có nước, không có gì để chúng ta nạp vào trong xe hết trơn á, thì nó có thể nó dùng được. Nó có thể nấu được một cái nồi cơm, nó có thể nó chiên được một cái miếng cá, chiên được miếng thịt chẳng hạn vậy. Nhưng mà sau đó thì hết. Tại vì sao? Tại vì cái solar system của mình trên đó là chỉ có 200W thôi ha. Nó nạp vào trong cái cục pin như này, thì cục pin như này khi mà chúng ta không dùng điện đó thì nó dùng cái pin nạp đó để nó xài cho cái lò điện này, nó xài cho cái microwave này, nó xài cho máy sấy, thí dụ vậy, thì nó sẽ rất là mau hết, đúng không? Thành ra những lúc mà như thế này chúng ta nên dùng cái lò ga. Cái lò ga này á cũng rất là tuyệt vời, các bạn thấy không? Sau khi Vân Sơn đi 1 năm đó thì mình mới phát hiện ra là Vân Sơn bị kém thông minh ha. Mình lại dùng 2 cái loại nồi chảo khác nhau ha. Một cái loại đó thì dùng cho ga và một cái loại đó thì mình dùng cho điện, đúng không? Thành ra Vân Sơn mới mua một cái bộ nồi chảo lớn nhỏ để dùng cho cả hai, vừa điện vừa ga luôn, tiện lợi vô cùng. Đây, các bạn thấy không? Cái nồi này nè, bộ nồi này nè, nó có nhiều size khác nhau, nhiều kích cỡ khác nhau. Và cái đít nồi của nó đó là đít nồi như thế này, thì mình mới dùng cái lò điện này được ha. Cái lò điện này á, khi chúng ta mở lên nấu đó thì nó không nóng từ cái lò nè, mà nó nóng từ trên cái đít nồi trên này nè. Đó, từ trên đít nồi này nè đó. Khi Vân Sơn mua cái bộ nồi này nè là chúng ta dùng ga được. Đó, mình dùng ga được ha. Đã. Và mình có thể mình dùng điện được luôn. Sướng vô cùng, đúng không? Thành ra đi trên những chiếc xe RV nó nhỏ nhắn và nhiều tiện nghi như thế này đó, thì chúng ta cần phải có những cái dụng cụ, những cái công cụ nó cũng được nhiều tiện nghi giống như cái xe vậy đó, thì nó mới vừa với cái xe này, đúng không? Thành ra hiện tại đó, ở dưới cái bếp của Vân Sơn đó có 3 cái ngăn tất cả. 3 cái ngăn này đó là Vân Sơn đựng gì? Nồi niêu, son chảo, chén, dĩa ha, và tất cả những dụng cụ làm bếp, thí dụ như là dao, thớt, muỗng, đũa chẳng hạn. Đúng chưa? Rất sướng đúng không? Ở đây chúng ta có những công tắc đèn nè, công tắc đèn của bếp, công tắc đèn highlight của nguyên cái xe, và đây
là cái fan để mình hút lên tất cả những gì mình nấu đó, hút lên đây chạy lên đây. Ok. Rồi. Trên cái bếp chúng ta có gì? Trên cái bếp nó có một cái tủ, và cái tủ này nó đựng tất cả những cái điều thích thú nhất của mỗi buổi sáng chúng ta thức dậy. Đó là cà phê. Tất cả những cà phê hay máy pha cà phê hay tất cả những loại cà phê, kể cả trà, đường, sữa, thí dụ vậy, Quân Sơn để lên trên này ha, gọn tiện, đúng không? Kế bên cái chỗ để cà phê đó thì nó có một số những cái nút như thế này ha. Thì đầu tiên ở trên này đó, nó là một cái nút mà để chúng ta heat up toàn bộ tất cả những cái hệ thống nước trong xe chúng ta, hay là những cái ống nước trong xe chúng ta đó, để đừng bị đông đá. Cái trường hợp này nè là cách đây khoảng chừng 2-3 tuần trước Quân Sơn mới bị tức thì. Đi Minnesota, nó âm xuống 0 độ, nó đặc. Sáng dậy mở nước nó không có không có một giọt nào chảy ra hết. Lúc đó tưởng xe nó hư, hoặc tưởng cái pump nước nó hư, hoặc là tưởng máy nước ở ngoài nó bị hư hay gì đó. Nhưng mà thực ra mình mới nhớ lại, nó đang đông hết tất cả hệ thống xe mình lại, pump nó không chạy, nước nó không vô, đường ống nó đặc hết. Thành ra Vân Sơn phải bật cái nút này lên để cho tất cả những hệ thống nước trong xe mình nó warm up lại, nó tan ra lại. Thì khoảng chừng 1 tiếng sau á, nước bắt đầu nó chạy lại. Đó. Là các bạn khi mà đi những túi băng lạnh á, thì rất là quan trọng, cái nút này rất là quan trọng luôn. Nhớ turn on, mặc dù nó hơi tốn ga chút xíu ha. Rồi. Ở dưới đó thì nó có công tắc để mình mở cái máy đèn của mình ha, mở on off thôi, hết. Rồi cái tủ này nó là như vậy nha. Lắp nó lại. Đó. Qua đến bên này, từ ở trên ha. Từ trên đây là chúng ta có một cái nút để chúng ta slide out và slide in cái phòng này. Nguyên một cái room này nè, nguyên cái tường này nè, mình đẩy nó ra bằng cái nút này và mình kéo nó vô cũng bằng cái nút này. Với điều kiện là mình phải mở máy xe lên, mình phải kéo cái thắng tay lên, tất cả mọi thứ an toàn, cái xe nó đầu một chỗ thì nó mới cho mình đẩy ra và đẩy vào. Còn nếu như mình mở máy mình chạy, nó cũng không chạy, nó đẩy nó không chạy. Mình kéo thắng tay không, nó cũng không chạy. Điều kiện là mình phải kéo thắng tay lên và máy mình phải mở thì nó mới chạy. Cái cách mà mở máy xe lên và kéo thắng tay lên đó, nó cũng áp dụng cho cái gì? Áp dụng cho 4 cái chân của mình đó. Nó đưa 4 cái chân xuống. Giống như hiện tại Vân Sơn đã đưa 4 cái chân xuống rồi. Vân Sơn đang đậu ở kế một con sông Colorado và hai bên là 2 cái triền núi, 2 cái sườn núi rất đẹp luôn, các bạn thấy không? Thành ra nó hơi nghiêng như thế này nè. Đó. Nhưng khi Vân Sơn bật cái nút auto level lên thì ở dưới xe nó có 4 cái con đội ha, mình nói vậy cho nó dễ hiểu. 4 cái chân đó mà nó giống như 4 con đội vậy, nó dùng bằng nhớt, gì dùng bằng power đó. Nó đội lên, nó đội cái xe mình lên và nó tự cân bằng luôn. Ví dụ như bên này chúng ta thấy bên này cao hơn thì cái chân bên này nó sẽ xuống thấp hơn, bên này thấp hơn thì chân sẽ xuống dài hơn, để cho cái xe mình nó level như thế này, nó bằng trang từ trước ra sau, từ trái qua phải. Mình không có cảm giác là mình nghiêng bên hay mình cảm giác mình chuối dưới, không có. Đó, nó hay vậy đó. Ok. Và kế bên nó là mình có một cái nút để mình gọi là thí dụ như là control hết tất cả mọi thứ trong xe của mình đó. Có những cái tank, có những cái thùng ha, thì trong này mình có thể bấm lên để mình kiểm tra được là thứ nhất là cái thùng nước mà fresh water của mình đó, thùng nước sạch của mình đó, là nó còn bao nhiêu. Xong tới đó thì mình có cái ga mình nó còn bao nhiêu, và 2 cái thùng nước chứa gray water và black water của mình đó, nó đầy chưa ha, nó có báo cho mình hết ngày. Xong tới đó là nó báo mình cái battery level luôn, có nghĩa là nó coi cái level cái battery trong xe của mình đó, nó đầy hay là nó sắp hết thì thế nào, nó cũng báo cho mình biết ha. Rồi bên này là cái solar charge controller. Ok, tất cả hệ thống solar charge nó chạy qua đây rồi chạy nạp xuống điện xuống bình dưới nha. Đó là hệ thống trên này nha. Rồi ở dưới đây là cái gì? Là một cái tủ lạnh. Và đặc biệt cái tủ lạnh này Vân Sơn thích quá. Cái tủ lạnh này đó là nó chạy 24/24 luôn. Nó bất kể là chúng ta đậu ở bên bờ sông hay chúng ta đậu ở trong RV park. Nó bất kể là chúng ta có cắm điện vào trong xe hay là không cắm điện vào trong xe. Bởi vì sao? Bởi vì cái tủ lạnh này á, nó chỉ xài có 12V. Nó chỉ xài có 12V thôi các bạn. Tin nổi không? Thành ra cái satellite, thành ra cái solar đó nó đủ, nó cung cấp cho cái tủ lạnh này 24/24. Và cái tủ lạnh này nó ngăn đá,
to, lớn, luôn luôn đặt cứng. Thấy nó tốt chưa? Nó 12V thôi mà nó tốt chưa? Coi nè ha. Và nó lớn nha, đựng rất là nhiều thức ăn trong này. Vân Sơn đi đường đó, Vân Sơn ít khi nào ghé vào trong chợ lắm. Thành ra mỗi khi mà ghé vào trong chợ đó là mua thức ăn đạp vào trong tủ lạnh này cho nó đầy nhóc luôn. Đó, các bạn thấy không? Nè, đó. See. Và ở dưới đây là ngăn mát. Tuyệt vời luôn. Thấy không? Ngăn mát đầy đủ luôn. 4 ngăn, 1, 2, 3, 4. Mình chia ra từng ngăn mình để trong này ha. Tất cả mọi thứ ở trong xe Vân Sơn á, với cái tủ lạnh này ha, với tất cả những cái thức ăn đây, Vân Sơn có thể sống 1 tháng trên xe mà không cần ghé vào trong bất cứ cái chợ nào hết. Thấy đã không? Nó nhỏ nhỏ vậy đó mà nó công dụng vô cùng luôn, công dụng nó vô cùng lớn ha. Phía sau cái tủ lạnh này là có 2 cái ngăn tủ, 2 cái storage rất là lớn ở đây. 2 cái storage ở đây là dữ dội luôn ha. Các bạn ít có khi nào các bạn nhìn thấy những cái xe RV mà nó có những cái ngăn tủ kéo như thế này. Thấy đã chưa? Trong đây là đồ hộp, cá mòi, thậm chí nước cốt dừa. Có luôn, thấy không? Mà không phải là 1 ngăn nha, không phải là 1 ngăn đâu, 3 ngăn lận. Đó. Đây ngăn nữa nè, đó. Đã chưa? Đã chưa? Chưa hết. Ở trên này nó còn một cái ngăn để đựng đồ tất cả, những thí dụ như là Vân Sơn đựng mấy cái dĩa giấy ăn liền được chẳng hạn vậy ha. Trên này mấy cái sửng nhôm rồi đó, đó để trên này. Đó, bịch ni lông rồi zip bag rồi là trên này ha. Và ở dưới này là cái gì? Các bạn đó, ở dưới này đó nó có một ngăn bự nữa để chúng ta đựng tất cả nước mắm xì dầu rồi đựng trong này. Dưới này là gì? Nguyên cái hệ thống breaker. Cầu chì điện của xe là nằm ở dưới này hết. Tất cả mọi thứ, thí dụ như là chỗ nào mà nó bị hỏng hóc điện hay là nó bị chạm điện gì đó là nó nổ cầu chì lại đây. Đó. Mình chỉ lần lên đây mình thấy cái nào sụp xuống mình bật nó lên là nó cháy lại. Làm tiện nghi vô cùng luôn. Đó, các bạn coi nè. Đó. Đóng lại là nó khóa. Ở trên nè, đóng lại là nó khóa. Đã chưa? Ở đây là cái phòng vệ sinh của mình tính sau. Bắt đầu bước qua bên này. Bước qua bên này đó thì đầu tiên ở bên này đó, sát chết trong này nè. Đó là nó có một cái cửa sổ trong này nè. Khi chúng ta mở giường xuống nó có cửa sổ này để làm gì? Để tối chúng ta ngủ chúng ta có thể mở lên cho nó thoáng mát, hoặc chúng ta có thể ngắm cảnh đẹp luôn ha. Nó có những cái ổ cắm điện nằm đây, kể cả USB nằm đây luôn. Đó, nằm đây nè. Và cái ghế sofa này thường đó khi mình chạy đó ha thì mình kéo sát vô đây nè. Mình có thể mình nằm ngủ, mình ngủ ở đây được. Đó, nằm ngủ ở đây được. Đó. Có thể xuống đây nằm ngủ được nha. Nằm snap ngủ ngon luôn ha. Và ngoài công dụng ngủ của nó đó, nó còn có là một cái storage chứa đồ đầy luôn. Ở dưới này Vân Sơn là rượu đỏ nè, rượu mạnh nè, tất cả mọi thứ nằm dưới này. Đó, thấy không? Rồi những cái đồ mà chúng ta ít xài đó ha là nằm ở dưới này. Đầy hết. Nếu mà chúng ta lấy hết tất cả cái đồ này ra đó là chui dưới này, một người nằm ngủ dưới này nó được luôn. Nói giỡn chứ Vân Sơn ý muốn nói là dưới này nó rộng đến như vậy đó. Nó rộng tới vậy đó ha. Rồi, các bạn thấy không? Cái xe này nó thông minh lắm. Nó tính cho mình từng cm luôn. Nó không có phí mình cái gì chứ. Khi làm đến đây đó thì hồi nãy giờ có nhiều bạn thắc mắc lắm. Vân Sơn biết có nhiều bạn thắc mắc lắm. Có nhiều bạn nhìn thấy ở đây là cuối xe rồi mà cái giờ cái xe nó mở rộng như vậy thôi à. Vậy tối cái giường mình ngủ ở đâu? Có bạn nói hình như là cái giường mình phải ngủ trên nóc xe, hay là mình phải ngủ ở trên mui, hay là mình phải dẹp cái sofa này để mình ngủ. Vậy chứ ngủ đâu ta? Mình không có chỗ mình ngủ sao giờ? Các bạn hãy xem đây. Đây là cái chỗ tôi thích nhất. Sau một ngày mệt mỏi đó, các bạn thấy không? Đó, thấy gì chưa? Thấy gì chưa ha? Chưa thấy gì phải không? Tưởng đây là cái đồ tập thể dục cái gì, móc quần áo cái gì. Đó, chúng ta có thể treo cái tranh này nè. Đó. Và nó rất đẹp luôn đúng không? Và dùng một ngón tay bấm một cái nút thôi, chúng ta có thể mở cái giường xuống. Queen bed nha. Queen bed. Cái size của nó là queen bed. Đó. Tối là Vân Sơn ngủ ở đây ha.
Bà xã Vân Sơn ngủ ở đây. Bên kia là ghệ nhí của Vân Sơn luôn. Bà nằm giữa. 3 người nằm cũng được luôn. Tối 2 vợ chồng là ngủ ở đây là thoải mái, lăn qua lăn lại là không đụng ai luôn. Các bạn biết không? Nằm ở đây đó thì chúng ta có thể mở cửa sổ lên nè. Đó. Cảnh đẹp luôn. Cảnh đẹp luôn. Núi, sông, cây cối, chim chóc đầy ngoài kia. Sướng chưa? Ha? Cái cửa sổ của tôi mà tôi tưởng nó là cái tivi luôn á. Tại sao các bạn biết không? Tại vì mỗi ngày tôi nhìn ở đây nè là một cảnh khác nhau, đúng không? Đó, bữa nay là nhìn rừng nè, núi nè, ha. Rồi có bữa nhìn là biển nè, có bữa nhìn là thành phố nè. Đó, nhìn qua đây nè là mỗi ngày một cảnh khác nhau. Nhưng mà khi mà nhìn qua đây đó là nó giống y nhau. 30 mấy năm nó giống y chang như nhau à. Thành ra nhiều khi quay qua đây nhìn chút xíu, quảng quá, quay qua đây. Ok. Khi mà các bạn nhìn thấy cái giường của Vân Sơn vậy á, các bạn hỏi ủa tại sao nó không có riêng tư chút nào chứ vậy, nó không có privacy chút nào chứ vậy. Thực sự đó, nếu mà trên xe của Vân Sơn chỉ có 2 vợ chồng thôi thì Vân Sơn sẽ ngủ như thế này. Còn nếu như mà có khách hay có bạn đi theo, mình muốn privacy nó dễ ẹt à. Trên này nè, các bạn thấy không? Nó có những cái móc trên này nè. Đó, những móc trên này nè, móc nè, móc nè, móc nè. Nó có cái màn, nó móc nó kéo rẹt lên như nè. Rồi xong, privacy trong này. 2 vợ chồng múa lân luôn cũng không ai biết. Chút nữa Vân Sơn sẽ cho quý vị coi cái màn Vân Sơn để ở đây nè ha. Nhưng mà hiện nay đó là trên xe là chỉ có Vân Sơn và bà xã thôi. Thành ra mình để gì cho nó rộng, cho nó thoáng, nó mát. Đâu có cần mà privacy với ai, đúng không? Chưa hết đâu. Trên cái giường này đó nó còn có 2 cái tủ, 2 cái storage để đựng tất cả những cái quần áo hay là tất cả những cái dụng cụ gì đó mình thích ở trong này. 2 cái tủ lớn luôn. 2 cái tủ lớn luôn ha. Đó. Biết bao nhiêu đồ thứ trong này nè. Ok. Ở dưới 2 cái tủ nó có 2 cái đèn. 2 cái đèn này là một là bấm lên xanh là đèn ngủ, 2 là mình bấm hô chút xíu nó trở thành đèn đọc sách. Không? Nó tính toán từng chút luôn á, đã lắm. Rồi các bạn. Đó các bạn thấy không? Hồi nãy là mình chỉ thấy cái sofa thôi cái gì. Nó mình dán cái bức màn nhung xuống cái là biết bao nhiêu thứ trong này luôn, đúng không? Bởi vì sau bức màn nhung có nhiều chuyện xảy ra mà các bạn không biết lắm. Ok. Cho nó lên nè. Đó, đóng nó lại. Một cái. Đóng nó lại. 2 cái. Ở đây ha, ở đây là những cái ổ cắm điện nằm đây, USB nằm đây luôn. Đó. Và đây là cái ghế mà mỗi đêm Vân Sơn ngồi ở đây để mình thưởng thức những cái ẩm thực mà mình làm ra, hoặc là mình xem lại những chương trình mà mình đã thực hiện. Đó. Và kế bên đây là kế bên đây là người yêu dấu ấy. Ngồi siết kế bên luôn. Không nhúc nhích. Và các bạn biết không, trên cái ghế này coi vậy chứ nó tiện nghi vô cùng. Thí dụ như mình có thể mình ngồi ở đây ha, rồi mình có thể mình bật cái ghế ra và mình nằm thẳng ra như thế này, ngủ một giấc thiệt đã luôn, đúng không? Hay là mình có thể mở cái tủ kế cạnh ra, dùng một chút sức lực mang cái bàn này lên. Đó. Và cái bàn này nó rất tiện nghi. Mình cho vào đây. Đó. Các bạn thấy không? Siết nó lại. Nó sẽ trở thành một cái bàn làm việc. Nha. Nó sẽ trở thành cái bàn làm việc. Thì máy computer kế bên luôn. Đem ra đây. Đó. Để đây. Mở lên. Mình làm việc. Đã chưa?
Có thấy nó giống như cái ghế thương gia của những hãng máy bay mà mình đi hãng first class đó, mình đi business class, mình đi first class, mà của những máy bay mà hãng sang đó, nó có cái ghế chúng ta bật ra nằm dài luôn, có cái bàn chúng ta như vậy ha. Mà cái bàn này không phải là để ngang vậy không nha, cái bàn này mình có thể mình đưa vào như thế này đó, mình làm việc như thế này, hoặc là mình đưa sát vô người mình luôn ha, mình đưa sát vô người mình luôn như thế này đó, mình đưa sát vô người mình luôn như thế này nè. Đó, mình kéo cái bàn, kéo mượn đưa sát vô luôn ha, chuột là mình để dưới này mình làm việc, thấy không? Và nếu như mà có cần cắm điện đó thì mình những ổ cắm nằm đây luôn, những ổ cắm phía sau lưng thì có ổ cắm luôn. Trên này là USB luôn đó, đã lắm, tất cả mọi thứ nó nằm gọn ở trong này hết. Cái bàn này đó là bên ghế này có cái bàn y chang vậy luôn, không? Và cái bàn này có thể trở thành cái bàn ăn đó. Các bạn cứ tưởng tượng đi, mình quay ngang vậy nè đó, chúng ta vừa ngồi đây chúng ta có thể chúng ta làm việc, đúng không? Làm việc nè, hoặc là chúng ta có thể ngồi ăn dinner, vừa xem phim và vừa coi cảnh. Ui trời ơi, tuyệt vời, cảnh bữa này tuyệt vời quá, đúng không? Bên đây có cái bàn y chang vậy luôn, các bạn xem nè, cái bàn này tiện lợi lắm, các bạn thấy không? Bên này cái y chang vậy luôn đó. Nếu như mình muốn làm việc thêm một cái nữa, làm việc best chưa ha? Còn gì để nói nữa? Rồi, các bạn còn thắc mắc gì nữa không? Ở trong này đó, ngoài cái công dụng là mình để những cái laptop, những cái iPad, những cái phone hay những dụng cụ điện tử như là remote control hay bất cứ cái gì đó, nó còn có 4 cái lỗ cắm USB ở trong này nữa. 4 cái lỗ cắm USB trong này để chúng ta chạc điện, hay là chúng ta chạc phone, hay là chạc pin của máy quay phim, thí dụ như vậy. Rất là nhiều công dụng nằm ở trong này ha, đã lắm. Trên này là có 2 cái đèn, tắt, bấm hồn, mở, đúng không? Và cái ghế này nó cũng là một cái ghế recline y như ghế này luôn, mở ra, nằm xuống, ngủ một đêm thẳng giấc luôn. 1 người ngủ, 2 người ngủ, 3 người ngủ, 4 người ngủ. Ở trên cái bunk bed trên đó 2 người ngủ nữa. Là cái xe này coi vậy chứ 6 người có thể ngủ trên xe này thoải mái ha. Nhỏ nhỏ vậy đó mà nó ngon, đúng không? Các bạn thấy nè, trên này nè là có những cái ổ USB nè, có đèn nè, đúng không? Đó, và cái dàn tủ trên này có 3 cái tủ trên này. Vân Sơn đựng tất cả những cái camera của Vân Sơn nằm trên này luôn. Các bạn biết không, cái hệ thống camera của Vân Sơn đó là hệ thống nó hơi quá đáng, nhưng mà tất cả những cái máy móc camera của Vân Sơn là Vân Sơn để trên này ha, từ dây cho tới lens máy cho tới tất cả mọi thứ nó nằm ở trên này. Các bạn có thích xem cái hệ thống camera của Vân Sơn không? Hôm nào Vân Sơn sẽ review các bạn xem, với điều kiện là các bạn để comment ở dưới ha. Vân Sơn sẽ review các bạn xem. Vân Sơn mê máy lắm, Vân Sơn rất mê máy, mà bà xã Vân Sơn rất là may mắn bởi vì Vân Sơn mê máy chứ không có mê gái đó. Các bạn nhìn thấy ở đây là cái cửa lưới ha. Thường những cái xe khác đó thì nó làm cái cửa lưới nó khác, nó làm một cái cửa lưới riêng, nhưng cái cửa lưới này đó nó đặc biệt là nó slide, nó sliding cửa lưới, thấy không? Khi chúng ta đậu lại, chúng ta cần phép xe, mình mở cửa ra, mà ở ngoài lỡ như có muỗi mồng hay là có bùn mắt hay là có những con gì mà nhỏ nó bay ở ngoài đó, mình không muốn vô xe mình đó, đóng nó lại. Thấy đã chưa ha? Ngày hôm nay chúng ta đậu ở đây, ngay bờ sông Colorado, bên kia là triền núi đỏ rất đẹp, không có cái con gì ruồi muỗi gì đây chứ, thành ra mình mở ra cho nó đẹp, đúng không? Mở cái gì phép xe nó vô, và đặc biệt là mình có thể mình đứng đây nè, để mình làm cái gì? Các bạn đứng đây làm gì không? Model đứng ở đây hát một bài luôn cũng được đó, không? Cảnh đẹp. Để bữa nào tôi kêu Trường Vũ đi cửa hát bài khung cửa sổ hai nhà cuối một. Nói chứ đẹp quá cao các bạn. Nhiều khi mình đứng đây nè mình rất enjoy, không? Đứng nhìn trời nhìn đất đẹp vô cùng.
Thỉnh thoảng đứng đây chúng ta thấy những cái con tàu nó chở khách du lịch nó chạy xuyên suốt dòng sông Colorado này để thưởng lãm cảnh của con sông chạy dọc theo hai triền núi. Đẹp lắm. Tính là đi mua cái vé để xuống dưới mình ngồi mình đi chung đó với lại những người đó, nhưng mà cái vé nó mắc quá nên là đợt này về là phải mua cái tàu riêng ha, chứ mua vé mắc quá. Mua vé nói chuyện nghe chảnh chó. Ở ngoài quý vị đó là cha này nói chuyện nghe chảnh chó. Tôi biết quý vị chửi tôi mà, nhưng mà nói chuyện gì cho quý vị vui đúng không, nói gì cho quý vị cười, chứ tôi không nói gì đâu có cười. Các bạn, có nhiều khi Vân Sơn vô trong toilet ha, mà Vân Sơn đem cái camera theo, Vân Sơn đóng cửa lại. Bà xã hỏi Vân Sơn là: anh ơi, sao vô trong toilet mà đem camera theo chi vậy? Các bạn biết tại sao không? Ở trong toilet có nhiều cái quay đẹp tuyệt vời. Đừng có nghĩ bậy nha ha. Ok, ở trong toilet đó, nó có cái cửa sổ. Các bạn có thấy không? Toilet, đây là cửa sổ. Nhiều khi tôi vô đây tôi không phải là tôi đi toilet, mà vô đây để tôi coi cảnh. Các bạn coi nè, hú hồn chưa? Hú hồn chưa? Đã ha. Thành ra tôi vô, tôi đem cái camera vô đây nè. Bà xã tôi mới nói: anh ơi, anh vô trong toilet mà anh đem camera vô, anh quay cái gì đó? Thiệt ra tôi quay cảnh. Ha, đẹp ha. Quá đẹp luôn đúng không? Thành ra cái view 24D là cái floor plan mà nhiều người săn đón nhất. Bởi vì sao? Bởi vì toàn bộ cái restroom của nó ha, tất cả những ngăn quần áo của nó nằm ở phía sau hết nè. Nó tiện lợi lắm nha. Nó nhỏ nhỏ nhưng mà nó rất là đầy đủ luôn ha. Bên kia là tắm, là shower, tất cả mọi thứ. Toilet nằm đây, công tắc điện, tất cả mọi thứ nhìn nó neat, nó đâu đó đàng hoàng. Nó nhỏ so với nhà mình nhưng mà nó rất là lớn so với lại cái xe của này ha. Thoải mái lắm. Bên này là gì? Tủ quần áo. Các bạn coi nè, thấy chưa? Tiện nghi ghê chưa? Đó. Thậm chí máy sấy mình xài được trong lúc mình chạy ở ngoài luôn. Đã chưa ha? Đây là hệ thống điều khiển nước nóng lạnh, pump water. Cái pump water nè, khi nào mà chúng ta đi ra khỏi cái RV park đó, chúng ta xài nước trong xe đó, mình turn on cái pump lên ha, là nước nó chảy. Còn nếu mình turn off cái pump là nước nó không có. See? Rồi, đây là tủ medicine. Đây là tủ để đựng tất cả những cái dụng cụ của bathroom, giấy, xà bông, keo xịt tóc, mọi thứ. Ok. Rồi, phần bên đây là toilet. Chúng ta đã xem một vòng xe rồi ha. Bây giờ chúng ta lên trên trần nè, ceiling ha, trần nhà, để chúng ta xem coi cái nhà mình nó làm tốt hay không. Đầu tiên khi chúng ta nhìn vào đó thì cái màu sắc của nó rất là match với cái xe này, thấy không? Cái màu của nó gần giống như cái màu ghế vậy. Tất cả các màu ghế nè, đó nó giống nhau ha. Nó là màu trắng hơi off-white chút xíu, mà hơi ngã màu ngà chút xíu. Và trên cái trần này nữa đó là Vân Sơn biết là cái xe Winnebago nó làm cái cách âm, cái sound insulation đó, nó làm rất là tốt luôn. Khi chúng ta ngồi trong xe đó, ngồi ngoài trước hay kể cả ngồi ngoài sau này, chúng ta không có nghe nó ồn ha, không có nghe những cái tiếng xe ồn ngoài. Tuy nhiên mình vẫn nghe xe chạy ngoài, nhưng mà nó không phải ồn như là những cái xe mà Vân Sơn đã từng lái hay từng ngồi trên đó. Nó làm tốt lắm. Thứ ba nữa đó là tất cả những hệ thống đèn nè, rồi máy lạnh nè, ống thoát nè, alarm nè, đã nằm hết trên trần này. Như các bạn nhìn thấy phía sau lưng Vân Sơn đó, đây là cái control của cái máy lạnh ha. Chúng ta có thể mở máy lạnh, on off, máy lạnh, máy nóng, kể cả quạt ha, như ở nhà luôn, không có khác gì ở nhà chứ á. Điều chỉnh nhiệt độ cao thấp được hết như ở nhà. Rồi thì cái máy lạnh đó đó là mình điều khiển cái máy lạnh trung tâm là nằm ở đây. Máy lạnh trung tâm sẽ nằm ở đây nha, nằm ở đây nè, đó. Và
Ở gần khu vực bếp đó thì nó sợ cái gì? Nó sợ ga nó xì. Mà khi mà ga nó xì á thì rất ảnh hưởng đến sức khỏe của con người khi ở trong xe, đúng không? Trong cái không gian mà nhỏ như thế này mà ga xì ra là có thể dẫn đến tử vong, đúng không? Thành ra ở đây nó có cái alarm. Cái alarm này là nó khi mà ga nó xì hay là khí độc trong xe nhiều quá đó thì nó sẽ kêu. Khi mà alarm này nó kêu lên đó, là mình phải mau chóng rời khỏi xe liền, mở hết cửa ra cho nó thoát tất cả những khí độc trong xe ra ha. Chúng ta đóng cái trung tâm lại, nó chia hết ra, nó chia ở trên 2 cái, 4 cái, 5 cái, trong đó một cái nữa là 6 ổ, nó chia ra 6 ổ luôn, kể cả trên nóc xe kia cũng có luôn. Quá đã, đúng không? Tiến tới bước nữa, đây là cái quạt hút. Cái quạt hút này của khu vực bếp nè. Khi mà nó nấu bếp đó, cái mùi hôi hay khói nhiều quá đó, thì hút lên đây, quăng ra ngoài. Chúng ta có lỡ mà nấu mắm trong xe thì bật cái quạt hút lên, nó hút hết hơi trong xe ra, kể cả khói. Ok, tắt đèn highlight ha, đèn bếp ha, đèn trong nhà ở đây lớn nhỏ luôn, thấy không? Rồi tiến lên chút xíu là ở đây nó có cái alarm nữa. Cái alarm này đó là cái alarm, cái smoke alarm. Cái smoke alarm này á là khi mà trong xe chúng ta có khói là nó kêu liền. Thành ra ở trong xe chúng ta có 2 cái hệ thống alarm, một cái là hơi độc và một cái là khói. Đã chưa? Chưa hết, trong xe nó còn có một hệ thống nữa ở trên này nè. Nó có một cái nó gọi là cái quạt hút ha. Khi mà xe chúng ta nóng, chúng ta dừng lại như thế này. Các bạn biết mà, khi ở mùa hè mà ở ngoài nhiệt độ 100 độ F đi, Vân Sơn nói thí dụ đi, 100 độ F thì chúng ta đóng cửa lên hết, ngồi trong xe đó thì trong xe có thể lên tới 120, 130, đúng không? Cái nhiệt độ trong xe lúc nào nó cũng nóng hơn. Tại vì sao? Tại vì nó không có fresh xe, và cái nóng nó build up bởi những cái nóng ở ngoài kiến nó vào đó, chiếu trong thùng xe xuống, tất cả mọi thứ xuống. Thành ra cái nóng ở trong xe đó, nếu chúng ta không giải thoát cái nóng đó thì ở trong xe nó rất là ngộp, rất là nóng luôn. Chúng ta phải mở máy lạnh lên suốt, đúng không? Và xe AV này có một cái liệu pháp cho chúng ta giải quyết vấn đề này ổn thỏa mà không cần mở máy lạnh luôn. Có một cái quạt nó hút toàn bộ tất cả những khí nóng trong xe ra, nó đem khí nóng trong xe ra, nó đem khí fresh, đem khí tươi ở ngoài đem vào. Thành ra cái không khí của mình trong xe và không khí ở ngoài nó gần bằng với nhau. Mình không cảm thấy mình nóng khi mình ngồi trong xe. Nó nằm ở đâu? Ngay ở đây. Mình sẽ mở cho quý vị nghe luôn nè. 30 nút, nó hút hết ra luôn, đúng không? Khi mà nó hút cái không khí nóng ở trong xe ra đó thì đương nhiên cái khí mát ở ngoài, khí tươi ở ngoài nó sẽ vào trong xe. Nó làm cái không khí nó luân chuyển, nó thay đổi như thế này nè. Nó không có build up cái heat, nó không có làm cho cái nóng nó càng ngày nó càng cộng hưởng để có nhiều chuyện thương tâm lắm các bạn. Có nhiều cha hay là mẹ hay là những bậc phụ huynh đó chở con đi chợ hay chở con vào sở làm, mà nhiều khi con nó nhỏ, nó nằm ở ngoài sau nôi đó, nó bú, nó ngủ đi. Nhiều khi mình xuống mình rush quá, mình gấp quá, mình quên nó trong xe. Xuống xe nhảy vô chỗ làm hay nhảy đi chợ hay đi shopping, 2-3 tiếng đồng hồ ra đứa bé tử vong. Tại vì cái heat ở trong xe đó nó build up, nó nóng hơn ở ngoài 20-30 độ. 100 độ mà mình ngồi ở ngoài mình còn chịu nổi đi, mà vô ở trong xe nó hầm lên tới 130 mấy độ ha, là nó lên tới 50-60 độ C, làm sao mà chịu nổi. Thành ra con nít bị chết trong xe hoài, không phải con nít không mà kể cả thú cưng, chó mèo rồi đó là chết, quên là chết ha. Thành ra ở đây đó nó có cái quạt hút, nó hút lên, hút tất cả những khí nóng trong xe ra hết, chỉ hút cái tươi vào. Ok, đó là ở trên trần thôi, thấy không? Nó làm tỉ mỉ từng chút, từng tất cả những cái rim, những cái niền rồi nó làm nhìn coi đẹp lắm, nó làm cái tỉ mỉ vô cùng luôn ha. Thành ra khi chúng ta ở trong xe, nói thật đó, có nhiều khi Vân Sơn ở trong chiếc xe này nè, đi những cái trip 1 tháng, 1 tháng rưỡi, Vân Sơn không có cảm thấy nó bị ngột ngạt, rất là sướng luôn, đi cả tháng luôn. Mà nói nhỏ nghe nha, đi cả tháng vậy đó, tưởng là mình có cái xe là mình đi du lịch gì là nó rẻ hả? Không có rẻ.
Thứ nhất là trong thời buổi này nè, xăng nó mắc quá đó, thành ra mỗi một ngày đó Vân Sơn chạy có nhiều khi lên cả 100 đồng tiền xăng. Dầu diesel bây giờ là có nhiều nơi là bán 6 đô la một gallon ha. Mà một gallon á, là nhiều khi mình chạy được á, có khoảng chừng 10-15 mai là nhiều nhất. Mà một ngày đó là Vân Sơn chạy nhiều khi lên tới 300-400 cây số. 300-400 mai, không phải 400-400 mai là ít. 500-600 mai, có nghĩa là 800-900 cây số. Đó, Vân Sơn chạy lên tới vậy đó, thành ra có những ngày Vân Sơn đổ 100-150 tiền xăng là chuyện bình thường ha. Rồi vô những trong cái RV Park đó thì cái nào rẻ lắm đó cũng 50-60 một đêm. Còn có những chỗ mà du lịch mà mắc tiền đó có lên đến 100, 120, 150 cũng có. Thành ra nhiều khi trong một cái trip đi như vậy đó, Vân Sơn xài cả 10.000 đô là tiền xăng nhớ, tiền ăn ở không đó, không có mua sắm, không có shopping gì chứ. Vân Sơn nói là một tháng rưỡi nay Vân Sơn xài lên tới 10.000 đô đó là tại trong thời điểm này thôi. Tại vì lúc này dầu nó mắc quá, dầu nó lên tới 6 đồng một gallon. Hồi trước đây đó thì có khoảng chừng 2 đồng mấy, 3 đồng thôi, bây giờ là double luôn ha. Thành ra cái tiền xăng dầu là nó rất là mắc, nhưng mà đi mình phải đi thôi, nó xứng đáng mà không? Chạy rất đã luôn ha. Nãy Vân Sơn có nói các bạn đó là Vân Sơn sẽ review cho các bạn sau 1 năm Vân Sơn dùng thử cái xe này. Và Vân Sơn sẽ cho các bạn biết là những cái điều nào Vân Sơn thích và những cái điều nào Vân Sơn không thích, đúng không? Hồi nãy giờ Vân Sơn nói những điều Vân Sơn thích rất nhiều, và một vài cái lặt vặt mà Vân Sơn không thích Vân Sơn đã nói cái gì rồi. Nhưng đặc biệt có một cái điều Vân Sơn không thích cái xe này, thật sự là không thích luôn. Mà Vân Sơn biết là khi Vân Sơn nói ra đó thì các bạn cũng sẽ không thích cái xe này luôn. Các bạn nói là giá mắc quá hả? Không phải, cái giá thì tiền nào của đó, Vân Sơn nói rồi ha. Cái điều mà Vân Sơn không thích cái xe này đó, các bạn biết gì không? Cái xe này đó, khi mà mình không có đổ cái diesel vô đó, mình không đổ xăng, mình không đổ dầu vô cái xe này đó, nó không chạy. Mình không có đổ dầu vô, mình đề máy hoài nó không chịu chạy. Nó phải đổ dầu vô nó mới chạy. Đó là cái điều mà Vân Sơn không thích cái xe này đó. Các bạn không thích luôn đúng không? Đương nhiên. Ok, rồi bây giờ chút xíu thôi, bây giờ chúng ta move vào chỗ khác. Ok. Nơi đây là nơi của tài xế đúng không? Nơi đây là nơi của captain. Ok. Thành ra các bạn biết không, trong cái xe đó thì nhiều cái hãng xe, rất là nhiều hãng xe họ làm một cái nơi thoải mái và tiện nghi nhất để cho ai? Cho cái người tài xế. Tại vì cái người tài xế là cái người quan trọng nhất. Thành ra tất cả mọi thứ đây nó phải thật là tiện nghi. Đó. Thấy không? Tay nè, để nè, cao thấp, tất cả mọi thứ. Đó, các bạn thấy không? Xếp xuống. Nếu mình muốn ra mình đẩy lên, còn không mình xếp xuống thì thấp nhất là giày. Để gì thoải mái đúng không? Lên chút. Hoặc là mình lái một tay thì mình sẽ để như vậy, mình canh theo tùy theo của mình, đúng không? Khi mình lái đó thì tất cả mọi thứ nè, thấy không? Thành ra cái tay mình không phải nó mỏi, nó không có mỏi ha. Nên là mình lái mình canh gì nè, thoải mái, đúng không? Đó là những cái tiện nghi ha. Ghế thì mình có lên xuống nè, lên xuống, lưng ngã ra sao, tất cả mọi thứ. Sau khi mình set một cái chỗ mà mình cảm thấy mình thoải mái nhất khi mình cruiser ha, khi mình chạy đường trường đó thì mình bấm cái memory số 1, thí dụ như vậy. Còn khi mà mình chạy những cái đường mà mình cần phải chú ý, tập trung chú ý, hoặc là gió nhiều quá, hoặc là đường gồ ghề quá, hoặc là mình đi qua đường đèo chẳng hạn, thì mình có thể mình set up cái chỗ nào đó để cho mình tập trung nhiều hơn, thì mình sẽ set up cái memory số 2 ha. Và số 3 thí dụ như vậy, là tất cả cái ghế mình đó là mình chỉ cần bấm một cái số thôi là chạy theo ý mình. Lưng phải ngã ra sao nhiều hơn, lưng ngã trước nhiều hơn, cái yên xuống nhiều hơn, cái người ra xa tay lái hơn, thí dụ như vậy. Rất là tiện nghi, rất là thoải mái luôn. Kế bên này thì chúng ta sẽ có một cái nút để điều khiển. Mình có mở kiến xuống ha, mở kiến lên, và thậm chí cái kiến của passenger luôn, mình điều khiển bên này luôn. Đó. Trên đây thì mình sẽ có một cái bộ phận để mình điều khiển cái kính chiếu hậu của mình ha, qua trái qua phải lên xuống gì đó mình điều khiển ở đây. Xong xuôi thì đặc biệt là cái ghế nè, cái ghế này nha, cái ghế này nó có cái hít
có cái làm cho cái warm up đó, làm cho cái lưng của mình nó ấm nè, cái ghế, cái mông mình nó ấm nè, tất cả mọi thứ nó ấm hết cái ghế mình. Nếu mình chạy đường trường thì mình rất là cần cái này, tại vì khi mà mình làm cái ghế mình ấm lên đó thì máu mình nó chạy, nó lưu thông, nó chạy ha. Và thứ hai là nếu mà trong những cái chuyến mà đi mà nó lạnh đó thì mình vẫn bấm đi lên để cho mình warm up cái người mình. Tại mình ngồi gì nè, khi mình ngồi một mình đó, mình ngồi như vậy, mình ngồi hoài đó thì nó dễ bị lạnh, đúng không? Thành ra cái ghế này nó có cái heat up luôn, rất là tốt luôn. Còn gì nữa, lock in, lock out, tất cả mọi thứ, lock cửa ở đây, rồi cửa mở ở đây, và còn gì nữa, hết rồi. Ở bên cái cửa này nó là vậy nha. Rồi khi mà chúng ta ngồi ở đây đó thì mở máy xe lên thì tất cả mọi thứ nó sẽ báo. Thí dụ như Vân Sơn mở lên nè, các bạn có nghe cái tiếng ton không? Alarm nó đang lên nè. Bởi vì sao? Bởi vì 4 cái chân của mình, 4 cái chân của cái xe này nè, nó còn đang chống dưới đất đó. Thành ra khi chúng ta rút cái chân lên á, cái tiếng này sẽ hết. Hoặc là lỡ chúng ta không rút chân lên mà chúng ta vô số chúng ta chạy liền thì 4 cái chân tự động nó sẽ rút lên, rút liền tức thì luôn, nó không cần mình bấm gì hết trơn á. Cái đó là cái rất là safety luôn. Tại vì có nhiều người đó, người ta quên, các bạn biết không, nhiều người gấp quá đó, người ta lên xe, người ta mở máy, cái người ta quên để ý cái tiếng alarm nè, nó báo cho mình là chân còn ở dưới, thì người ta bấm người ta chạy. Khi người ta bấm người ta chạy đó, vô số chạy cái là 4 chân tự động rút liền tức thì luôn. Thông minh lắm. Ok, rồi tắt máy lên hết kêu, thấy không? Rồi đầu tiên đó thì ở bên tay phải của cái người tài xế đó thì nó có một cái screen như thế này, mà cái này là touch screen nha, tất cả mọi thứ nó là touch screen hết, các bạn thấy không? Nó touch screen hết như nè. Rồi bấm về home thì nó sẽ trở về ngay từ đầu tiên thì chúng ta connect cái phone của mình vô đây, thì tất cả mọi người ta gọi vào đó thì mình sẽ thấy ở đây nha. Người ta thí dụ có ai gọi vào, có ai text hay có ai gì đó, tất cả mọi người sẽ thấy đây nè ha, các bạn thấy không? Cái thứ hai là navigation, chỉ đường đi. Hiện tại mình đang ở đâu? Thí dụ hiện tại nó đang báo là mình ở Highway 128. Thí dụ vậy nó báo mình biết luôn mình đang ở đâu luôn. Rồi where to go ha. Mình muốn bấm ở đâu thì mình bấm đây ha. Rồi mình sẽ vô tất cả địa chỉ gì đó nằm đây ha. Rồi. Và thứ ba là đây là radio. Đây là radio station. Các bạn có thể search radio station nào đó các bạn muốn ha. Qua bên này thì là media. Cái media này đó thì mình có thể gắn cái USB vô, hoặc là cái phone của mình, hoặc là tất cả gì đó USB vô đây thì mình sẽ chơi USB đây. Còn nếu không mình chơi Bluetooth đây, bỏ ở đây, thấy không? Tất cả mọi thứ là mình sẽ lắp bằng ở đây hết. Rồi trở về lại, qua tới đây là cái information. Cái information này của cái xe nè, nó báo là thí dụ này engine ha. Tiếp bên đây là cái app, thì các bạn có thể bỏ cái smartphone mình vào trong này, hoặc là mình có thể bỏ cái iPhone, hoặc là mình có thể bỏ cái Samsung ha, tất cả mọi thứ mình bỏ ở đây app. Còn bên này là browser. Khi mà mình có cái wifi của cái phone mình vào đó thì mình có thể mình search tất cả mọi thứ trong này luôn đó. Trở về lại, và cuối cùng nó là cái setting của cái xe mình này ha. Quick Access Assistant là tất cả mọi thứ mình muốn set mình set nha. Vehicle nè, light nè, và cuối cùng là system. Rồi new display, control gì đó, audio ha. Nó rất là nhiều function trong này. Khi chúng ta có cái xe này chúng ta phải chịu khó, chúng ta phải bỏ 1-2 tiếng ra để chúng ta lên đó, để khi chúng ta lái nè, khi chúng ta lái thì mình biết là cái function nào thì mình có thể mình dùng tay mình touch. Hoặc là xe Mercedes nó có cái hay nữa là ở ngay cái tay lái của người passenger nó có cái nút bấm luôn đó, nó có nút bấm ở đây luôn, các bạn thấy không? Và mình có thể mình chọn ngay đây luôn nè, nó giống như con chuột vậy đó, mình kéo qua kéo lại, hoặc là mình kéo về home, thí dụ như vậy ha. Đó, mình vô đây nó là gì, navigation, rồi mình chọn, mình bấm đó, các bạn thấy không? Đó, mình điều khiển nó được từ ở cái chỗ cái tay của mình đây luôn nè, sướng chưa? Thấy không? Đó, các bạn thấy không? Ở dưới cái screen này đó thì nó có cái nút volume nè ha. Đây là cái nút camera back ở ngoài sau nè. Telephone nè, có nghĩa là chúng ta có thể dùng bằng tay được nha, mình touch được. Thí dụ lỡ như cái screen mà nó bị cái gì đó thì mình dùng đây mình touch nó cũng ra nè. Thí dụ như là đó, đường đi nè,
Bluetooth nè, YouTube nè, tất cả mọi thứ mình thích được hết. Camera nè, đây là nút volume nè, lên xuống nè ha. Còn đây là thí dụ mình thích cái này nó về home nè ha. Có nghĩa là mình có thể mình dùng bằng touch screen được, và mình có thể mình dùng bằng bấm bằng tay cũng được. Các bạn thấy không? Và đây mình có thể mình tắt cái system của mình. System mình turn off hay là không, đúng không? Không thì mình trở về home. Sướng ha. Rồi, kế bên hai cái dàn nút này đó thì nó có hai cái lỗ này nè, mà Vân Sơn thích để hai cái phone nhất luôn. Đó, Vân Sơn phone cái, bà xã phone cái, hay là cái người passenger ha, một cái đây. Rất đã đúng không? Cái iPhone nha, Vân Sơn xài iPhone thì Vân Sơn sẽ để đây là rất tiện đúng không? Và khi để đây Vân Sơn sẽ connect một cái dây iPhone charge của Vân Sơn vào trong cái system của nó ở đây. Ở đây nó có cái lỗ USB-C thì mình có thể mình gắn hoặc là iPhone, hoặc là Samsung, hoặc là iPad, bất cứ cái gì ha, để mình có thể mình dùng những cái app của trong cái phone hoặc là cái iPad của mình đó, thì mình dùng ở trên cái screen. Thí dụ mình gắn đây xong thì trong này sẵn nó luôn là nó có một cái ổ chạc điện ha. Cái ổ này là giống như cái ổ người ta hay để cái mồi thuốc lá đó các bạn, y chang vậy đó ha. Hai bên kế đó là có hai cái lỗ để mình gắn cái USB-C vào luôn đó, USB-C gắn đây luôn đó, để chạc phone hay là bất cứ làm gì đó cũng được. Rồi đóng mới lại thì khi mình gắn vào đó thì nó sẽ connect với lại cái system của cái xe, thì Vân Sơn bấm cái app ví dụ như vậy. Rồi smartphone nè, Vân Sơn nè, Apple CarPlay nè, nó hỏi mình muốn chơi, ok chơi nó lên đúng không? Thì khi mà chúng ta gắn vào đó, chúng ta connect với phone chúng ta thì tất cả những cái app lên đây nè, các bạn coi nè, đó app lên đây hết nè, app nào mà mình cần xài đó thì nó sẽ lên đây ha. Thì bây giờ thì Vân Sơn chọn Apple Maps. Nếu như chúng ta muốn bấm để chúng ta search bằng tay thì mình bấm, nhưng mà lỡ như mình lái một mình ha, rồi mình muốn tìm cái đường nào đó rồi làm sao mà mình bấm được đúng không? Thành ra mình sẽ không dùng cái function này mà mình dùng function khác. Thí dụ như mình sẽ nói là hey Mercedes, what can I do for you? Đói bụng quá, có bún riêu ăn không? Please repeat. Muốn ăn bún riêu. What would you like to do? Bún riêu không có bún mắm cũng được. Nó không hiểu tiếng Việt. Okay. Hey Mercedes, What do you want to do? take me home. No home address has been saved. Do you Thấy want to chưa? enter an address now? Thấy chưa? Nó nói là cái địa chỉ nhà mày chưa có set vào đây, mày muốn enter, mày muốn set địa chỉ nhà vô đây home. Khi mình set địa chỉ nhà mình vô đây, mình nói là home đó, thì nó sẽ chỉ đường mình về tới nhà, dù mình ở bất cứ phương trời nào. Not now. Shut up. See, nó turn off liền luôn. Vân Sơn thích vậy đó, không? Thích cái xe này vô cùng luôn. Mình chỉ nói, nó nhận mệnh lệnh của mình và nó không cãi một tiếng nào hết. Nó không có cãi tiếng nào hết trơn ha. Khi mình kêu nó shut up là nó shut up, là không có dám nói tiếng nào luôn ha. Cái này nè tôi thích hơn, tôi thích lắm. Tại vì các bạn biết sao không? Tại vì á nó dễ thương lắm, nó nghe lời lắm. Nó không giống như vợ tôi. Vợ tôi mới kêu hey xuống nấu cơm ơi, là nguyên cái nồi văng vô mặt. Mình kêu nó shut up, trời ơi, là nói tới chiều luôn. Không bao giờ ngừng nghỉ. Nói thành ra các bạn thấy sướng không? Chơi với máy móc sướng lắm. Mình chỉ ra lệnh nó làm. Chơi con người về phức tạp lắm. Phức tạp quá. Hại não. Ok, như vậy là coi như là xong ha, xong cái phần điều khiển này nha các bạn nha. Ngoài ra ở bên tay trái chúng ta đó, chúng ta cũng có một cái dàn điều khiển ở trên bên trái chúng ta, mà điều khiển bên trái đó là để chúng ta nhìn thẳng vô trong cái táp lô đồng hồ của ta trước mặt nè ha. Tất cả mọi thứ nó nằm ở đây. Đó ha. Nằm ở đây nè, mình điều khiển ở đây. Là mình điều khiển bên trái là mình điều khiển ở trong cái táp lô của mình. Còn ở bên phải đó là mình điều khiển ở bên cái dàn, ở bên cái screen, cái touch screen của mình bên này nha. Rất là dễ luôn. Đặc biệt á, cái xe này đó, Vân Sơn có một cái function mà Vân Sơn rất là thích, là khi mình set cruise control. Các bạn biết hầu như xe nào mình cũng set cruise control được đúng không? Khi mình set cruise control, ví dụ như mình set 75 mile một giờ đi, là tự động nó chạy 75 mile một giờ, nó chạy hoài 75 mile một giờ. Chúng ta chỉ có nhiệm vụ chúng ta lái thôi, không cần đạp ga, đạp gì chứ, nó chạy 75 mile một giờ. Nhưng cái xe này á, nó có một cái
nó có một cái gọi là distance safety. Có nghĩa là nó có một cái setup mà cái xe, thí dụ như mình chạy chung con đường, xe ở phía trước của mình đó ha, mình sẽ có rất là nhiều xe ở phía trước. Thí dụ như mình gặp những cái xe hàng, xe tải mà nó chạy chậm đi, mình đang chạy 75 mile một giờ mà nó chạy chỉ có 65 mile một giờ thôi đó, thì khi xe mình chạy tới nó, tùy theo mình set cái khoảng cách nha, ví dụ như là 30 feet, 50 feet hay 100 feet chẳng hạn vậy, thì cái camera đây nè, cái dàn camera đây nè, nó pick up được cái xe ngoài trước cách bao nhiêu, khoảng cách bao nhiêu an toàn đó, là tự động nó giảm tốc độ mình lại. Mình đang chạy 75 mà cái xe trước chạy 65 thì nó chạy tới tốc độ đó tự động nó giảm lại 65, mà nó thằng trước chạy 65 là mình chỉ 65 chạy hoài vậy đó. Chỉ khi nào mình qua mặt nó mình mới trở lại tốc độ cũ thôi. Cái đó rất hay luôn. Để làm gì các bạn biết không? Để khi mà người ta set cái tốc độ mà cruise control đó, chạy tự động đó, thì rất là dễ buồn ngủ. Tại vì những con đường mà cruise control là những con đường mà thẳng tắp, hay là những đường mà không có quan trọng, không có nguy hiểm thì người ta hay set cruise control để người ta nghỉ ngơi, đúng không? Mà những lúc đó là những lúc rất dễ buồn ngủ. Thành ra khi mà mình set vậy đó, mình lỡ mà mình không có tập trung, những giây phút mà mình quên tập trung đó ha, thì cái xe của mình nó không bao giờ nó đụng với đích người ta. Hay không? I like it, I love it, ok. Ngoài ra thì còn có những cái nó rất là hay. Thí dụ như là mình cán lên ha, mình cán lên thì nó báo mà tự động luôn nha. Cái này có những cái tự động nè. Thí dụ như xe mình nó đang chạy cái gì phải không, mà có một cơn gió mà nó mạnh quá, nó hất mình, tự động xe mình đi giảm lại, nó giảm lại. Thí dụ mình đang chạy 60 mile, nó giảm lại 30-40 mile liền, giảm giống như nó thắng gì đó, nó thắng lại, nó để nó giữ xe mình nó stable, nó thăng bằng. Chứ nếu như mình đang chạy nhanh mà gió nó thổi mạnh á, nhiều khi xe mình nó bị bê, đúng không? Thành ra Văn Sơn có nhiều lần Văn Sơn gặp vậy đó. Có những con đường Văn Sơn đi đó, các bạn biết không, gió nó warning lên tới 60 mile một giờ, có nghĩa là lên tới cả 100 cây số một giờ, và gió giật lên tới cả 100 mile một giờ, có nghĩa là lên tới 160 mấy cây số giờ luôn. Thấy ghê không? Nhưng mà những lúc mà ví dụ như xe mình nó bị gió mà nó bật một cái đó, thì xe mình nó chậm lại, giống như là nó trùng lại để làm gì, để nó giữ thăng bằng, để cho mình đừng có bị sang qua lane khác, hay mình đừng có bị, cái xe mình đừng bị bê đó. Nó hay lắm, nó thông minh lắm, nó rất thông minh luôn, thích nó lắm, thích nó dễ sợ luôn. Đặc biệt là những lúc mà mình chạy mà mình buồn ngủ ấy, mình mệt á, thỉnh thoảng cái bị lạc tay lái, mình cứ bụp cán lên ha, một lần nó không nói gì, hai lần nó không nói gì, 3-4 lần mà trong khoảng thời gian gần liên tục đó, là nó báo mình, nó kêu mình take a break, drink coffee, có nghĩa là nó kêu mình ngừng nghỉ uống cà phê đi. Mà mình lì, mình không ngừng không nghỉ là nó kêu hoài, nó làm phiền mình lắm. Hey, nghỉ uống cà phê, mình tắt nó, hey, tắt nó, chạy chừng khoảng 3-4 phút, hey, nghỉ uống cà phê, nó làm phiền mình lắm. Thành ra thật sự đây là cái người bạn rất là thân, người bạn rất là tin tưởng khi chúng ta đi trên những con đường như thế này ha. Các bạn biết không, ngoài những cái này ra đó, thì nó còn có những cái mà Vận Sơn rất là thích. Ví dụ như ở trên này á ha, thì nó có chỗ để kiến nè, đương nhiên nó có đồ chắn nắng nè ha. Rồi ở trên này nó có những cái học trên này nè, đó mình để tất cả nhiều thứ trên này lắm. Rồi ở đây thì có những, ví dụ như mình có đèn nè ha, rồi mình có đèn đọc sách nè, có đèn xe nè, có tất cả những cái function trên này. Hoặc là thí dụ ở xe mà CD đó, nó có một cái function nữa là xe mình có hư hay có gì bất cứ nơi nào nha, bất cứ nơi nào từ nước Mỹ tới Canada cho tới Mỹ luôn, mình chỉ cần bấm cái nút thôi là sẽ có người gọi liền, nói ê mày cần giúp gì không, tao là ở bên Mercedes gì đó ha, thì nói ở xe tao đang bị bể bánh chẳng hạn, là nó sẽ cho người tới thay bánh xe cho mình. Thậm chí nó là tao đang đi trên đèo, xe tao hết xăng, thì sẽ có, mình cứ chờ, sẽ có service họ chạy tới, họ đổ xăng cho mình để mình chạy. Mà những cái service này là coi như free, thì free 1 năm đầu. Free 1 năm đầu. Nếu chúng ta muốn tiếp tục continue, muốn tiếp tục với nó đó, thì mình phải pay 1 năm bao nhiêu tiền đó. Nó giống như là insurance vậy đó. Rồi ở trên này đó thì nó có những cái chỗ để ly nè, nó làm nè, các bạn thấy không? Trên này nó có cái học trên này nè, này để tất cả nhiều đồ lắm, trên này để nhiều đồ lắm nè. Rồi đây có 2 cái chỗ để ly nè ha. Nè, rồi bên kia cũng vậy, bên kia cũng có cái học, có 2 cái chỗ để ly nè ha. Rất là sướng luôn, đúng không? Và ở đây mình xin tính nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cái chỗ để ly luôn.
chúng ta có để 8 cái ly nước trên này, hoặc là chai nước, hoặc ly nước 8 cái luôn. Một dòng trên này 8 cái luôn ha. Và đặc biệt là trên này rất là an toàn luôn. Những cái airbag nó nằm đầy trong này hết. Đó, những airbag. Khi chúng ta lỡ có chuyện tai nạn gì đó thì airbag bung ra tất cả mọi thứ. Chúng ta nằm trong bong bóng, rất là hạn chế vấn đề mà bị chấn thương. Mà lỡ mà airbag nó không bung ra, chúng ta không có nằm trong bong bóng đó, thì chúng ta sẽ nằm trong đống tiền. Mà các bạn hỏi sao hả? Xe Mercedes nó đền. Trời ơi, xe Mercedes nó set up để cho bong bóng nó bung ra, mà đụng xe mà nó không bung ra, có nghĩa là cái xe này nó bị defect, nó sẽ đền, nó đền dữ lắm luôn. Chúng ta sẽ nằm trong nguyên một đống tiền đó. Mà lúc đó sao xài ta? Nhiều khi lúc đó chúng ta hết xài được rồi, đúng không? Thành ra cái gì các bạn muốn nằm trong bong bóng hay là muốn nằm trong đống tiền đó. Bong bóng đi ha, chắc ăn ha. Ok rồi, thiệt ra đó các bạn biết không, trên cái xe Mercedes đó nó có nhiều function lắm. Nếu mà chúng ta không ngồi lái với nó, chúng ta không có play với nó đó, thì chúng ta không thể nào chúng ta hiểu và biết hết được tất cả mọi thứ. Thành ra các bạn mà muốn hiểu, muốn biết đó, Vân Sơn là cố gắng Vân Sơn review thật chi tiết những cái gì Vân Sơn biết nha. Còn các bạn nào mà có thời gian nhiều hơn đó, các bạn mua chiếc xe này về đó, tự tìm hiểu, sẽ có nhiều cái hay hơn nữa. Chơi này đó thực sự nó rất là vừa ý Vân Sơn luôn. Những cái gì mà mình cần, mình nghĩ tới là nó có sẵn ha. Không có thiếu cái gì hết trơn, tất cả mọi thứ nó sẵn sàng dễ dàng. Thậm chí hai cái ghế này nè, quay ngược lại luôn, quay ngược lại, và mình sẽ set up những phòng khách 4-5 người ngồi vòng đây nè, đã lắm, thích lắm ha. Quý vị không tin hả? Tôi quay ngược ghế lại cho quý vị xem, set up một cái là đẹp luôn. Các bạn, sau khi set up lại thì chúng ta sẽ có một cái phòng khách như thế này, đã không? Ngồi ở đây mình có thể làm cái gì? Đó, uống nước, cà phê chẳng hạn. Người bạn ngồi đây, hai người bạn ngồi bên kia, mình chit chat nói chuyện được nha, cho nó vui, đúng không? Hay mình có thể mình ngồi đây mình làm việc cũng được nha. Đó, mình ngồi đây mình làm việc ha. Hay là cái bàn này thì mình không phải để ngang gì không, mà mình có thể để dọc lại như vậy. Đó, hai người cùng ngồi ở đây, chúng ta có thể nói chuyện, ăn cái snack gì đó, đúng không? Và đặc biệt các bạn nếu để ý tinh mắt thấy đó là cái này là nó hay nè, là cái ghế này tại sao nó cao như vậy, đúng không? Cái ghế này đúng là tuột dưới. Nó cao như vậy là nhờ các bạn biết không, họ làm extra hai cái miếng nệm nè, đó, thấy chưa các bạn thấy không? Mỗi một cái ghế một cái miếng nệm đó, để ở đây, hiểu không? Passenger một cái, driver một cái, và cái này là để đâu? Để trên nóc nè. Mình chỉ cần lấy xuống mình để hai cái này rồi là xong, nhẹ nhàng dễ dàng. Và nó cao để làm gì? Để mình ngồi cho nó bằng với lại hai cái sofa bên kia, và đặc biệt là cho nó cân bằng với lại cái bàn này, đúng không? Cái bàn này không phải chúng ta để đây không, mà chúng ta còn để một cái chỗ sofa dài đó, nó có cái lỗ, mình có thể mình để nó được luôn, hai người ngồi ăn ở dưới được luôn ha. Và các bạn nếu có để ý nữa, một điều tinh tế nữa mà Vân Sơn lên nhiều xe AV Vân Sơn mới nhìn thấy, không phải là xe nào cũng giống xe nào đâu ha. Các bạn nhìn thấy nè, hai cái ghế của passenger và cái ghế của driver, cái màu của nó, cái material của nó, cái chất liệu của nó giống y như là hai cái ghế sofa. Không phải là xe nào cũng có nha. Có nhiều cái xe Vân Sơn lên hai cái ghế trên nó màu xám, ở dưới nó màu trắng, nó lạng nhách. Các bạn thấy không? Thành ra ở đây Vân Sơn muốn nói cái gì? Cái hãng Winnebago đó họ custom make, có nghĩa là về họ lột cái da của cái xe Mercedes ra, họ làm lại theo cái kiểu cái da của toàn bộ cái xe này cho nó match từ trên xuống dưới luôn. Đặc biệt đó có một cái điều nữa là tất cả những cái tủ nè ha, hay là những cái dụng cụ mà để ráp ở phía sau cái xe này đó là custom made. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là họ đặt riêng cho họ. Có nhiều cái hãng xe đó là họ mua cái hàng chợ, mình nói gì cho nó dễ hiểu, họ mua hàng chợ về họ ráp vô. Cái hãng đó cũng có, hãng kia cũng có, hãng nọ cũng có. Nhưng cái hãng Winnebago này đó, thì thí dụ như những cái tủ này đó, các bạn sẽ thấy là chỉ có hãng Winnebago nó có mà thôi. Hay cái cửa này chỉ có hãng Winnebago nó có mà thôi. Nó làm detail từng chút luôn á, những cái này nè, những cái cạnh này nè, nó làm đẹp, rất là đẹp luôn, detail. Chứ không phải là những cái hãng khác đó, nó không có những cái miếng giống vậy. Họ đóng dán rồi họ dán gì lên đó, nhìn thấy nó sơ sài lắm. So thành ra
Một lần nữa Vân Sơn nhắc lại là tiền nào của nấy. Cái chiếc Winnebago này nó có thể nó mắc hơn những cái chiếc Mercedes chassis của những hãng khác 30-40 ngàn, nhưng mà nó xứng đáng. Các bạn, còn chưa có hết, còn một cái chỗ nữa. Đây là cái chỗ bí mật của tôi, ok? Đây, đây là cái chỗ ngủ rất lý tưởng. Mỗi khi mà chúng ta dừng xe lại đó, mình không có cái dịp để mình mở cái giường của mình xuống đó ha, hay là mình không có dịp mình bung cái sofa mình ra để cho nó thoải mái đó, thì nơi đây là cái chỗ rất là lý tưởng luôn đó. Các bạn thấy không, lý tưởng vô cùng nè, thấy đã chưa ha? Đó, hai người ngủ được luôn nha, hai người ngủ được luôn, ấm cúng luôn. Mình dừng xe lại, leo lên đây. Trên này mở cửa sổ ra được, có cái đồ dằn mở cửa sổ ra, fresh air nó vô ha. Trên này có đồ chạc pin, có đồ cắm điện, có lỗ USB, và có một số tiện nghi trên này rất là đã luôn. Các bạn biết ở trên này đó, khi mà chúng ta không có dùng để mà chúng ta ngủ nghỉ trên này đó, thì đây là cả cái kho thật lớn luôn, đựng rất là nhiều đồ trên đây, nhiều đồ lắm. Nhưng thường đó thì Vân Sơn để trống như nè ha, để mình ngủ nghỉ cho nó khỏe, đúng không? Đó, lật nó lên như nè, là mình đi vô trong này thoải mái. Còn nếu mình không đó, mình kéo nó xuống, kéo nó xuống đó, thấy không? Trên này thí dụ Vân Sơn để cái đờn guitar được. Thỉnh thoảng mình buồn, đúng không? Ra dòng sông như thế này ngồi đờn hát một vài bài, hay chúng ta có thể sáng tác một vài bài về dòng sông này, dòng sông Colorado chẳng hạn, đúng không? Bữa nào Vân Sơn sẽ đàn hát những bài Vân Sơn sáng tác cho quý vị nghe. Còn nhiều thứ lắm, còn nhiều thứ giấu giếm quý vị. Bắt đầu vui đi ha. Ok, các bạn, để mình lên đây đó thì một là mình phải học võ phi thân. Còn nếu mà chúng ta không có võ để phi thân lên đó thì có cách lên. Ok, đây có cái cầu thang, có hai cái móc này, chúng ta sẽ móc dùng này rồi leo lên thôi ha. Vậy thôi đó, vậy là mình leo lên thôi, đúng không? Khi chúng ta đậu vào những chỗ mà chúng ta không phải là RV park, hay những chỗ mà chúng ta không thể nào kéo cái slide ra được để chúng ta hạ cái giường xuống chúng ta ngủ nghỉ đó, thì móc cầu thang lên đây, chỉ cần 1, 2, 3, 4, 5 là chúng ta lên thiên đàng. Nằm ngủ thoải mái, khỏe re luôn ha, sướng không? Rất là tiện nghi đúng không? Một cái xe nó tuy nó nhỏ, nó chỉ có 25 feet thôi, mà nó làm trang bị đầy đủ tất cả mọi thứ tiện nghi chúng ta, từ đi chơi cho tới ngủ nghỉ, cho tới ăn, cho tới tất cả mọi thứ xả thải, nó đầy đủ, không có thiếu gì chứ á. Vân Sơn nghĩ là cái review lần này của Vân Sơn á, nó tương đối chi tiết, và cái video đến đây nó cũng đã quá dài ha. Thành ra Vân Sơn làm cái vấn đề này với một cái hy vọng duy nhất là Vân Sơn muốn tạo cảm hứng cho các bạn, để các bạn khi các bạn có điều kiện, các bạn có thể có một cái phương tiện giống như Vân Sơn ha. Các bạn lên phương tiện thế này, mình đi enjoy cái life và cái thiên nhiên ở ngoài, nó đẹp, nó beautiful, và nó lúc nào nó cũng chờ chúng ta chứ. Ở đây đó, các bạn nào có RV rồi thì các bạn hãy thường xuyên chơi với nó, đi chơi với nó, đi ra ngoài để chúng ta thưởng thức. Còn các bạn nào chưa có RV, cố gắng chúng ta sẽ có RV như thế này, hay là không có RV như thế này, thì chúng ta bất cứ cái RV nào chúng ta đi cũng được, cái trailer ngoài xã chúng ta đi cũng được mà. Các bạn nhớ ngoài biển không, khi chúng ta đi câu á, thì có những chiếc yacht, có những chiếc tàu cả 100-200 triệu. Thậm chí mình có thể mình lên một chiếc tàu một vài chục ngàn, 10 ngàn, 10 mấy ngàn, mình vẫn có thể ra biển để mình câu được, đúng không? Đây là cái môn sport, thành ra nó cũng không cần thiết là chúng ta phải có chiếc xe RV loại cỡ nào để chúng ta mới đi chơi như vậy được. Đương nhiên là mình spend nhiều tiền với nó thì mình sẽ có nhiều cái nó thoải mái hơn.
Nhưng ý Vân Sơn muốn nói đây là chúng ta không có RV, chúng ta vẫn đi chơi những chuyến đi xa như vậy được như thường. Các bạn nào có thời gian, có điều kiện, có sức khỏe là chúng ta phát bạc lên vai, lên đường, đúng không? Những chuyến du ngoạn như thế này nó rất là bổ ích cho chúng ta luôn. Còn các bạn nào mà có thời gian, có điều kiện, có sức khỏe mà không thích đi ra ngoài để ngắm cảnh như thế này, mà muốn ngắm cảnh ở trên màn ảnh thôi đó, thì nhớ subscribe vào Vân Sơn. Ok, Vân Sơn sẽ thay thế các bạn. Vân Sơn đi hết tất cả những danh lam thắng cảnh, nhất là của nước Mỹ ha. Và đặc biệt là các bạn nào mà chưa có subscribe vào Vân Sơn đó, đang xem video này đó, thì nhớ subscribe vào Vân Sơn, nhấn cái chuông kế bên luôn, like và comment luôn ha. Và bây giờ thì Vân Sơn phải nói lời chia tay cùng với tất cả các bạn. Hẹn gặp lại tất cả các bạn vào RV Road Trip Season 2. Bye bye.